P equal ln 2, Q equal ln 6. Write down the following expressions in terms of P and Q. Ln of 12. P plus Q, ln 2 times plus ln 6, yes. Ln 2 plus ln 6 is the ln of the product, 2 times 6, huh? Yeah, and 2 times 6 is 12. So your answer is the first question is correct. Ln 3 is Q, 6 minus ln 6 minus ln 2. 6 over 2 is 3, good. And 48, 2 times P plus Q, 12. Okay. 48. You can factorize 48 in terms of the prime numbers, so that 48 is something a multiple of 2 and 6. Con phải xem thử là cái số 48 mình tách nó ra thành như thế nào liên quan đến số 2 và số 6 ha. 42 divide 2, we get 24, and 24 is 6 times 4. So that basically 6 times 8. 6 times 8 is the ln of 48. 6 times 8, and 8 is 2 to the power 3, huh? Yeah, exactly. Yes, you're right. But when doing the test, you need to write steps. Like, for example, a question that has 2 marks to score. Yeah, you need to write the 2 steps, huh? Not only the last step. Con phải viết đầy đủ bước thì người ta mới chấm đủ điểm cho mình nhé. 2 điểm thì mình phải viết 2 bước. Ví dụ câu cuối đi. Ln of 48 is equal to the ln of 8 times 6, 6 times 8. Yeah. And then you can write one more step, which is ln of 6 times 2 keep, and then split it into the 2 ln, huh? Ln of 6 plus ln of 2 keep. Some step. So this is the most important step. And then the last step here is okay, this is the second step. And the last step here, so for 3 marks, huh? Ln 6 is P, and here we put 3 times, bring the indices to the front, and times P. 1 mark, 2 mark, 3 mark. Okay, don't be lazy. Moving on to the next question, huh? Okay, please do it a little bit more difficult, huh? Not much, of course, because it's still the easy level. Please go to the next page. Okay, you're on here, this page. Log space 2 A times B over C. So basically, we split the log into the sum of the 3 logs, huh? Yeah. 2 times of log A plus log C and minus 3 times log B. Well done. 2P, log C is Q, and log of C is R, log B Q, 3Q. Beautiful. Okay. Lastly, question C, log AB. Log AB. So now we see that the base is different. The base is not 2. So you need to think about how to change the base. The base change formula, huh? Check the formula sheet. Go to the topic 1, huh? Here, this is the formula that allows you to change the base. Topic 1.7, huh? Take that formula, apply it to change the base from the base 2 to the base A, huh? The subtopic 1.7.
So it's log 2b. Start with the log base a. Oh. Yeah, doing it correctly. Okay, so write the log base a of b will be equal to log base. We need to convert it back to the log base 2 because we have the 3 terms. We know we're given the 3 terms: log 2a, log 2b, and log 2c. Okay, so we need to change the log base 8 here in terms of p, q, and r. Yeah. Okay, so apply this formula: log base a of x here is b, equal to log base. Now we can change any base here, which is b. Wait. And not b in this formula is not the b here. Okay, the b here is x. Log, we can change any base here, which is 2, and then x here is the x here, which is b. Okay, and then divide the log b. B in this formula is 2 of the a the base here. So log 2 of a here. This is our result, which is q over p, huh? Okay, please do it again yourself. Log AB. Okay, let me erase this straight notation also. Log base 2 of B. B is the x, yes, and divide. No, we still have the ratio Q over P, not Q minus P. This is the division, the ratio between the two log. Huh? It's not a subtraction. Yeah, so the answer is Q over P. Okay, you got it? Okay, checking answer Q over P here. Yeah, that's a start. That's how we apply some basic formula, especially the changing the base is the most difficult formula. Huh? But keep practicing and we'll master this topic as well. Now, question number 5. A is the log base 5b, where b is greater than 0. Of course, the value behind the log must always be a positive value. It can never be a negative value, because if b is a negative value, the log is invalid. Okay. Write down each of the following expressions in terms of a. Log base 5b powerful, easy. Just bring the indices to the front. Okay, logs 5 of 25b. Yeah, again we split the log, the product 25 and b into the sum of the two logs. Mấy cái trường bên quận 2 này người ta thường dạy AI nhé, ví dụ trường AIS, trường quốc tế Úc, hoặc là trường BAS. Còn bên quận 7 thì lại toàn là dạy AI, nó ngồi vậy đó. Nhưng mà nếu con học không có chuyên sâu về ngành math ấy, một cái lĩnh vực nào đó không phải là engineering ấy, thì mình học AI nó sẽ phù hợp hơn. Tại AI nó rộng hơn, nó bao quát nhiều cái lĩnh vực hơn. Okay, question C. Base 25 again. What do we do? What should we do? Because now the base is 25, not 5. No. 25. Use the change the base formula like the last problem we've done. So log 5. Yeah. Look at the formula booklet again. I can help you to copy this formula and put it here. Yeah, just use this formula. Yes. Log base 5, we will choose a new base, which is 5, huh? X is b, correct, and then the bottom is log base 5 of 25, correct? Beautiful. A over 2, yes, good job.
You're doing this very quickly, huh? Okay, question 6. Give that A is smaller than Z, find the value of A. Okay, so A, the product of these logs. Rồi phải làm mẫu đoạn nha. Yeah. Log 63, 64, 63 here, 64 is equal to log base 10. And instead of writing the log base 10, they just need to write the log. And this is like the shorter notation indicating that the base is 10. Okay, we don't need to write the base 10 here. It means base 10 log using the changing base here formula. B now is 10. This value B here is 10. X is 64, and the bottom is log of 63, and so on. The log of 62, 63 can be converted into the log space 10 of 63 over the log space 10 of 62, and so on. Log 10 of 62 over log 10 of 61, and so on. So this one cancel out this one. This one cancel out this one, and so on. And therefore, lastly, we have only the first term and the bottom of the last term. The top of the first term is log of 64, and the bottom of the last term here is log of 2. Okay, so this is the final answer. And log of 64, 64 is how many power, what is the indices of the 2 power 5, right? 2 power 3 is 8, 2 power 4 is 16, 2 power 5 is 32, yeah, 2 power 6, sorry. So this is 2 power 6. And we can bring the power to the front, so that's 6 times log 2 over log 2. And therefore, the ratio is 6, and this is the final answer. Okay, so please do it again. Again, the key is the change base formula here, huh? You got it very quickly. Well done. So A is 6. Okay. Let's check the mark of this question. 5 marks, huh? Yeah, 5 marks. So we need to ensure the 5 most important steps. This is the first step. I think because we are shortened, we do multiple steps at the same time. I think this step you can get a 2 mark. This is 1 more mark, the 4th mark, and finally the last mark. Huh? Yeah. Okay. At the end of the session, of course, you can click here on the dots and click on download the PDF file. And I also will make a copy of the PDF file and save it on an online drive to share with you. We need to back up the lesson so that when you need to review it, you have the documents. Huh? Okay, moving on to the next one, question 7. Now we are on the medium level. Mấy đứa trong lớp của con ấy, tụi nó học tốt không? Bấm máy tính của mình. Ý là Ok. Nếu mình có bạn nào mà thân thân với nhau ấy, mình có thể rủ học cùng hả? Hôm trước thầy ship nữa thì dạy một nhóm 4 đứa Xmic, nhưng mà kiểu như tụi nó mỗi đứa mỗi cái lịch rồi không xếp được lịch. Không biết là mai mốt tụi nó có nhắn lại thầy không, hoặc là có thể là cancel luôn này. Question 7. Write the expression for ln 2 minus ln 8 in the form of ln k. Easy. Form of ln k. Yeah, so you just basically just combine the subtraction, the 2 ln, and find the constant and determine the value k. What is it, like 64 or something? Yeah, 2 times of ln 2. Actually, you can combine them by simply write the ln of the ratio, huh? Here, 4 times ln 2 means ln of 2 power 4. And then ln A is ln of 2 power 3. And the subtraction between them is ln of 2 power 4 on the top and ln power 3 at the bottom. And the ratio here is simply 2. That's the ln 2. And therefore, k is 2. Oh, k 2. Okay, k is 2, which is an integer, an integer.
No. Ln of the ratio, not the ratio between the two ln. Ln of 2 power 4 over 2 power 3. The difference between the two ln is not the ratio of the two ln, but the ln of the ratio. Okay? Yeah. Ln of the ratio. Yeah, so ln's 2, so k is 2. 3 marks, this is 1 mark, last mark. Question B, so the equation. So the equation. Yeah, you need to move the term on the right to the left and combine those terms in form of one single ln. Equal to 0, huh? Equal to 0. Well, actually, you still can leave the term on the right just there and try combining the two terms. Combine the two terms on the left and let them equal the term behind the ln. Let them equal to each other. Similarly, the difference here for ln 2 minus ln 8, we already saw in the part A, that is ln 2. That whole difference is ln 2, okay? We already saw that in the part A. So ln 2 equal to ln of 2x. So if you write like that, we don't need to do the first step here, huh? This is not necessary. Now, move this negative sign, which is -1. This is indices. Move it to the top, to the indices of the term inside the bracket. Okay, meaning this is equal to ln of 2x power -1. Meaning it is the ln of 1 over 2x. Okay. Yeah. So continue. Equal minus ln of 2x. Continue. How do we solve this one? So change to e. No. Simply when the two ln like this equal to each other, like for example, ln A equal to ln B. So A must be equal to B. Simply that. Yeah. A equal to B. So the last step of this solution is 2 equal to 1 over 2x. That's it. And therefore x is how many? 1/4, huh? 1/4. Yeah, this is the solution. Okay. Tại con không biết khi nào đổi thành y. Khi mà con có hai cái ln bằng nhau, ln của A này bằng ln của B này, đó, thì chắc chắn là A và B nó phải bằng nhau. Ở bên trái này con có ln 2, bên phải thì con có ln của 1/2x, cho nên là con sẽ cho 2 nó sẽ bằng 1/2x ha. Yeah. Okay, do it one more time. So 2 equal 1 over 2x. Yeah. And so x equal to 1 over 4. Okay, let's check the answer. I think it is correct. Yeah, 1 over 4. Yeah. How many mark? 3 mark. So the first mark is this one. The second mark is here, and the last mark is here. Okay. Con nhớ là bài nào nó có bao nhiêu điểm thì phải có bấy nhiêu cái bước quan trọng nhé. Nó con làm có thể là 5-6 bước gì đó, nhưng mà có 3 cái bước quan trọng nhất mình sẽ lấy được điểm. Cho nên nếu mình kỹ năng mình tốt thì mình có thể làm combine các cái bước lại với nhau. Nhưng mà nếu mình skip quá nhiều như cái bài đầu tiên con làm ấy, con skip hết thì con viết luôn kết quả cuối cùng thì con chỉ được 1 điểm thôi. Log x minus log 3x minus log 3 đây là x. Log minus log 3/5 is equal to log x over 5. Exactly. Yes, that one. And on the right, you can combine them. 3 times 4. No, that not 3 over 4. 3 times 4, because here the addition, log 3 plus log 4, huh? Yeah. So now just let the two terms equal to each other, meaning x over 5 equal to 12. Exactly. So 12 times 5 is 60. Correct. Well done. 1 mark is this one. Second mark is 5 mark. Wow. Okay.
Thầy xem thử tại sao nó là 5 điểm lận. Bài này thầy nó thấy nó đơn giản mà. Đơn giản sao là 5 điểm dữ hả? Rồi ok, giống y chang của mình thôi. Mà chẳng qua là nó tính điểm chi tiết ra ha. Số 1, số 1 này là 33 này, đây là 1 điểm này. Xong rồi khi còn combine lại là điểm thứ hai này. Hai bước combine bên trái này là 1 điểm, combine bên phải là 1 điểm. Rồi đây này là 1 điểm nữa, cuối cùng là điểm nữa đó. Quay lại bài này nó tương tự bài số 8 lúc nãy đấy, con làm tiếp đi. So how do you convert the value 2 into the log base 5 of what value? Yeah, exactly, 25. 25 over, no, not over, 25 times 3. 25 times 3 because that is the addition. 75. 75 times 4, 300. Please try doing question 10. A of 2 equals 5. Find the exact value of log a of 32. So basically, given that log a of 2 equals 5, you can find the value a with a calculator. With a calculator. Yes. Con có biết dùng không? Log a 2 bằng 5. Ok. Thầy đang có calculator này nhưng mà không biết là con có dùng cái loại này không. Nếu như mà con dùng loại khác thì thầy sẽ phải đi mua bản quyền của loại khác ha. TI-84. Con có đang dùng cái này không? Dạ không, con dùng TI Inspire. Ok, may quá, cũng có sẵn trong này, đỡ tốn tiền mua thêm. Mua license 1 năm một cái calculator thế này là khoảng 750.000 ấy. May là gần đây cũng có một đứa nó học cái Inspire này cho nên là thầy mua cái này. Con biết sao không? Cái Inspire này nó hơi bị khó xài đấy. Đáng lẽ lúc mà con mua thì con nên mua loại Casio. Thôi kệ, lỡ rồi thì xài thôi. Để mà tìm cái value 2 này, để thầy thử xem làm manually được không nè ha. Và với lại là con được quyền mang 2 cái calculator vào trong phòng thi nha, cho nên là mình cũng có thể mang thêm một cái Casio là FX 580 gì đó chẳng hạn thế, cho nó dễ làm. Thì chỉ con 580 đi, con mang để coi thử coi là cái này làm manually được không. Log a of 2 is 5. It means a power 2 is 5, huh? Yeah, so we need an inverse function. TI 84 580 thầy không nhớ là làm thế nào, thôi cứ làm cái này đi. Tí nữa thầy sẽ tìm, thầy không nhớ thì có thể là nó không có trên cái TI nhé. Lộn, con 580 nó không bằng, con này tất nhiên là xịn hơn rồi. In this calculator, to find the value a, we need to use the function equation solver. Add a calculator. Equation solver somewhere, function program, number, complex fraction tool, algebra, numerical solver here. Okay, click on the menu and go to algebra menu, huh? Yeah. And then click a numerical solve. Yeah. And then you enter the equation, which is log. I'm looking for the log sign button. Where is that? Log here. Control log. So the base here, we will enter a variable x here. Có tới được bước này chưa? Yeah. Okay. And then the value here inside the bracket is 2. And then we need to enter a equal button here. Equal button equal to 5, huh? Okay. The next step, which is very important, you need to enter a comma and define the variable here, the comma. And then click X to define, to tell the calculator that X here is a variable that we want to find. Okay. And then this is our equation. And lastly, we hit enter. Yeah. This is the base X. A in the question is the X in this calculator. Normally in the calculator, we have to use one of the 3 variable X, Y, and Z here at the bottom. I haven't tried using other letter like ABC, but I think it's valid, meaning we can use the value letter also. Con lấy được kết quả giống cái này chưa? Dạ rồi, nhưng mà có cái nào, có cái formula mà để mình giải manual, mình không dùng máy tính này hay là kiểu
Không, cái này không giải manual được đâu. Nếu như mà nó là những con số đặc biệt nha, ví dụ như log base log A của 2 mà không phải bằng 5 mà bằng 4. Tại vì con thấy rằng là log A của 2 thì bằng 4, thì cái A này nó sẽ bằng căn bậc 2 của 2. Tại vì căn bậc 2 của 2 khi mà con lấy cái số 2 này square lên thì nó sẽ bằng 4. Đó. Thì tức là có một số cái con số đặc biệt nó có quan hệ đặc biệt mà mình có thể tính nhẩm là được. Nhưng mà con số 5 và con số 2 này nó không có quan hệ đặc biệt gì cả. Số 4 nó là square của số 2 cho nên là con nhẩm là được. Còn số 5 thì thôi bó tay đó, phải dùng calculator. Và bài thi ở paper 2 thì sẽ có rất là nhiều bài con sẽ không thể nào mà làm manually được, buộc phải dùng máy tính thôi. Rồi, bây giờ mình bấm tiếp là log A của 32 nhé. So this time it is easier. Just enter click the log here, control log, and then enter the base. The base in this case that we have found is 1.1487, and the number inside bracket is 32. 32. Okay, and then just hit enter here. Almost 25. This is a rounded value, so it is like infinite irrational value. Nó là một số irrational rất là dài con, mà nó round lên thành 4 số thập phân ấy, cho nên cái số chỗ này nó bị lẻ xíu, nó không tròn là 25 ha. Nhưng mà nếu mình giải theo cách của cái answer thì nó sẽ tròn là 25. Okay, so this is one way when you don't know to do the other method like in the answer. So now let's try doing the answer method. Log base 2. Okay, so we need to find the relationship between 32 and 5. Very simple. Log base A of 32. 32 is how many, the power 2 to how many? Power 5, right? 2 power 5. There. So the next step, we simply just bring the value 5 to the front. So that is 5 of log A of 2. And log A of 2 is given in the problem here, meaning that is 5. And therefore 5 times 5 is 25. Much simpler. Yeah. Yeah, nó dễ hơn nhiều so với cách dùng calculator luôn. Yeah. So we see the relationship between 32 and 2 is pretty simple. But anyway, you've learned one more interesting thing, which is solving an equation using a calculator. A is equal log 5, log 2 of log base 233 equal to 5 times log base 2 of 5. Sorry, log base 2. Wait, log base A. Log base. Wait. Erase that thing also. So here, this one equal to the log base A of 2 power 5. And then we can bring the indices to the front equal to 5 times log A of 2. Okay, and log A of 2 here is the value 5 in the problem. So 5 times 5 is 25. Mà question B thì là root of A, là root of 1 point. For exactly square root of A. There are two methods that you can do solve problem B. One way is using the calculator, because we have found that the base A is equal to 1.1487, huh? Yeah. The first way using calculator, and the second way use the base change formula. It's easier to use the calculator, but because the solution, the base A, is not a rational number but irrational, therefore the value calculated by the calculator is approximately not the exact value. Yeah. So try answering question B by using the base change formula down here. Okay, so we see log A of 5 to power 5 log square root of A. You don't know the square root of A, so I suggest you to do it like this. The log base square root of A of 2 equal to the log base A of 2 over the log base A of square root 2. And the square root 2 here means 2 power 1/2. Okay. And then you can bring cái bậc 2, square root của số 2 thì nó có nghĩa là 2 mũ 1/2 con. Và cái bottom chỗ này thì thầy đang lấy cái 2
Cái value chỗ này là square root của a. Tức là thầy change cái base từ cái base square root a sang cái base là a. Base a tại vì cái bài của mình nó cho cái base ban đầu này là base a này. Thầy change nó sang cái base a nhé, không phải là cái base 10 như là con đang làm ở đây. Okay. So, because the square root of a means a to the power of 1/2. So at the bottom here, I can bring the value 1/2 to the front, and inside we have log a of a. Log a of a is 1, okay? And on the top we have log a of 2. And log a of 2, according to the problem here, is 5. So that's 5 over 1/2, which is 4. Okay? Okay. Là xong rồi đó. Thầy xóa làm lại nhé. Mình phải tự làm thì mình mới tiến bộ được, còn mình nhìn nữa thì nó không tốt đâu, cho nên là so change the base a to square root of a to the new base, which is base a. Log a to Yeah. log a square a Of the square root. Yeah, that is the base change formula that we practice for few problems, right? Here, let me copy that formula again. It's not here, sorry. Here. Yeah, that's 5 over 1/2. Yeah, and 5 over 1/2 is equal to 10. Yeah, that's it. You can answer question 10. Yeah, 10. Okay. How many mark? 2 mark. Okay, so changing the base here is 1 mark. And the last result is 1 mark. Huh? Yeah. Question C. Find the value of A, giving you answer. Okay, value A, we find it with the calculator. Huh? There's no other way, definitely, using the calculator. So in your solution, you just need to write using GDC, graphing calculator, GDC. Okay, using GDC, and you get the final result here. Using GDC. Thầy nói lại là đây là cái số đặc biệt, số 5 với số 2 nó không quan hệ gì theo kiểu đặc biệt, cho nên là mình phải dùng GDC. Còn ví dụ như số 2 và số 4 hay là số 2 và số 8 ấy, thì nó có cái quan hệ, ví dụ như 8 là 2 mũ 3, cho nên là con có thể nhẩm ra được. Còn ví dụ số 5 thế này thì không thể nào nhẩm ra được, và nó là một cái irrational value. Cái việc gọi là số vô tỷ hả? Mình nghe nhớ cái từ đó hồi học chương trình tiếng Việt, số vô tỷ hình như là lớp 6, lớp 7 vậy. Số hữu tỷ rational number. Rational number tức là một cái con số, ví dụ như 1.2 thì con có thể viết nó dạng fraction, tức là 12/10. Nhưng mà một số kiểu như 47 rồi đằng sau này tùm lum số 1, 3, 5, 7, 9 gì đó chẳng hạn thế, thì không thể nào mà con viết được thành dạng fraction, cho nên nó gọi là irrational. Irrational nó có thêm chữ ir đằng trước ha. Rồi. Mình hiểu bài 10 rồi mà đúng không? Đúng rồi. Okay. Let's try the next one, 11, and this time I'd like you to do it all by yourself without my instruction. There's a song called All by Myself. Have you heard it? Very sad song. All by myself. Okay, do it. 11. Oh. Log B of 81, similar to the question 10, what is the relationship between 81 and 3? 81 and 3. 81 is the square of 9. 9. And 9 is the square of 3.
81 là bình phương của 9 đó con. Dạ. 9 thì lại là bình phương của 3 ha. Dạ. Vậy thì có nghĩa là giữa số 3 và số 81 nó cái quan hệ thế nào? Yes, powerful. 4 log b. 4. Log b of 3, meaning 4 times 10, 40, yeah. So you see that the structure of this website is very good. It starts from the basic and very simple examples, exercises, and then increase the difficulty level, and it gives very similar problems so that you can, practice with the similar problems. Huh? Yeah. Similarly, for question B, you use the base change formula, but this time the base is b square, not the square root like in the question 10. Log base b of 3 over log b of b square. Exactly, well done, you got it. 10. 2. Yeah, log b of b, meaning 2, and so the last final result is 5. Find value b. Sub b là use GDC, the calculator. Tương tự như câu nãy, con số 5 và số 2 nó không quan hệ gì. Tương tự con này con số 10 và số 3 nó không quan hệ gì hết con. Cho nên là phải dùng máy tính thôi. thầy chỉ có bấm được. Okay. So I hope that after a few times we practice, you can do it yourself. We're solving the calculator the equation here. Go to the menu 3, algebra. 1, numerical solve. Okay, numerical solve, and then enter the equation, which is log control. The log is here. The letter log here. Okay, it is in the blue color, meaning the second function. Therefore, we need to hit the control first. Phải bấm control trước nha. Sau đó bấm chỗ này là log này. Enter the base here, which is b, which we need to find. Again, choose the letter b here, and then the value inside is 3, and then the next one we need to hit the equal button here, equal 10, huh? Okay, this is our equation. The next step, hit a comma here, comma, and then define the variable b. Yeah. Yeah. Mình phải cho cái calculator biết rằng cái b này là cái mình đang tìm đó, cho nên con phải bấm dấu phẩy xong rồi enter chữ b một lần nữa. Yeah. Cuối cùng bấm enter. Đó, thì đây là cái solution này. Yeah. 1.11612. Mình có ra kết quả đó chưa? Nhưng mà mấy con kiểu nó làm tròn hình có hai số, hình như có cái không sao, mình lấy kiểu 3 significant figure này được. 1.12 cũng được á. Đáp án này 1.12. Thông thường kết quả là người ta thường lấy 3 significant ha. Dạ. Cho nên là không cần có nhiều đâu. Dạ. Okay. Đó, mình đã được khá là nhiều rồi ha, 11 rồi. Nhưng mà dưới này nó có tới 32 bài lắm. Có mấy bài hot như này. Mà rất hiếm khi cái topic này người ta ra bài hot nha. Cho nên thực ra mình cũng không cần luyện nhiều bài hot đâu, chỉ cần luyện 1-2 bài hot gì đó thôi. Dạ. Và những cái bài ở trên cái website này nó khó hơn bài thi thực tế nha. Hả? Cho nên là một vài bài ở trên website này nó là level medium, nhưng mà nó tương đương với level hot trong cái đề thi thực tế đó. 12. No calculator, paper 1. Find the value of x when 27 power x plus 2 equal to 1 over 9 of... Ủa sao cái còn lỡ món xóa hả? Dạ đúng rồi, nó học nó clear. Có cái tính năng lock không ta? Không có tính năng lock này. Hình như ở trên cái tablet thì có. Okay. Can you try figuring out how to solve this problem? What's the relationship between 27 and 1 over 9?
Actually, for this problem, to solve this problem, we need to logarithm the two sides of this equation. Let me do it one time, huh? Here, I will take the log of the whole thing, 27 power x plus 2, equal to the log of 1 over 9 to the power of 2x plus 4. Okay, gọi là log hai vế nhé con. Log. When doing the logging like this, now we can bring the indices to the front. X plus 2 times the log of 27 equal to 2x plus 4 times the log of 1 over 9. But to make the problem simpler, instead of taking the log, I will choose the log base 3 here, because we see that 9 is the square of 3 and 27 is the cube of 3. So actually 1 over 9 is 1 over 3 squared. Okay. Therefore, I would choose the base 3 rather than the base 10, base 3 here. So log space 3 of 27 is 3. Okay. And here we have x plus 2 equal to the right side. 1 over 9. 1 over 9 is 1 over 3 squared and can be written as 3 power minus 2. And again, we can bring here log base 3 of 3 and bring the minus 2 to the front. Log base 3 of 3 here is 1. Okay, and the front here 2x plus 4 remains. So this is the last equation, and we can solve that manually or use the calculator. No, calculator. Solve this manually. We can find the value of x. That's it. Thì đó là cách làm bài này đó con. Con làm lại lần nữa đi ha. So choose an appropriate base to logarithm both sides of the equation. Để check answer có đúng không nè. Lúc nãy thầy giải ra chưa giải ra x mới giải ra equation cuối cùng rồi ha. Để coi thầy nó dùng pháp cái method nào khác. Cái này nó làm kiểu khác. Ok, kiểu khác cũng được nha. Để thầy quay lại thì coi cái cách làm lúc nãy của thầy nó có ra được solution giống với đáp án này không, là âm 2 ha. Quay lại coi đây. Tới chỗ này rồi nhá. Bây giờ thầy giải tiếp cái bước cuối cùng này để tìm ra là x bằng bao nhiêu này ha. Chỗ 1 này thầy xóa đi luôn khỏi viết nha. Rồi bây giờ làm bước cuối cùng này, solve equation này. Expand nó ra 3 nhân x, 3x, 3 nhân 2 bằng 6. Bên phải là âm 4 ha, âm 4x, âm 8. Ok, chuyển số 4 qua 7x bằng âm 6 cộng 8 là 14 ha. 7x bằng âm 2, chính xác đúng answer đấy con. Thì đây là một cách, nhưng mà cách này thì nó hơi khó, ít người nghĩ ra cách này. Tại người ta không quen với kiểu làm này thôi, còn khi mà làm nhiều thì nó sẽ quen. Bây giờ thử cách của cái sách, cái đáp án 27 thì mình sẽ viết thành là 3 mũ 3 rồi tất cả mũ x cộng 2. 1/9 này thì mình sẽ viết là 3 mũ âm 2, con nhớ không? 1 trên 3 bình nữa ha, thì bằng 3 mũ âm 2 rồi mũ 2x cộng 4. Lý do là mình muốn cái số 3 giống nhau. Chỗ này thầy sẽ viết lại là 3 này, mũ là 3x cộng với 3 nhân 2 là bằng 6 ha. Chỗ này số 3 lấy âm 2 nhân lên nha con, nhân chung vào thì nó sẽ là âm 4x cộng 4 này. Đó. Sau đó hai số 3 là giống nhau, cái base nó giống nhau thì mình được quyền cho hai power bằng nhau. Ví dụ như là a mũ x bằng a mũ y thì chắc chắn là x phải bằng y. Mình phải, mục đích của mình là để cho cái phần base này nó giống nhau. Đó, cho nên mình phải tìm cách mình convert con số 27 và con số 1/9 này thành về chung một số là số 3 ha. Như vậy là mình có 3x cộng 6 thì bằng với âm 4x cộng 4, y chang equation lúc nãy mà thầy link hai bên ha. Rồi đó. Thì cách này dễ hơn nha. Mình ưu tiên làm cách này đi. "27 is the cube of 3." Ủa sao con bị out ở trên đó? Con bấm refresh lại. Bấm vào cái link login lại.
One more step. Do not skip the step. Step gì nữa thầy? Cái bước 3 mũ ấy, con viết là 3 mũ 3x cộng 2. 3 mũ 3x cộng 2. Không, bên dưới này nè. Cái phía trên đó là âm 2 là đúng rồi, tức là phía dưới này con viết tiếp một bước nữa này, từ cái trên này biến xuống là thành 3 mũ 3x cộng với 6. Bên phải này thì là 3 mũ âm 4x cộng không, âm 8 ha. Âm 2 nhân nhân với 4 là bằng âm 8 đó. Viết thêm bước ở giữa nữa, đừng có skip. Nhiều khi mình skip là mình bị nhầm, mình vội vàng ấy, mắc sai lầm. Không bị thừa một số 3 kìa. À rồi. Cứ bị lát thế này. Yeah. X equal -2. Okay, that is the correct solution. Well done. Moving on, question 13. Của trường của con có những đứa học sinh nào người nước ngoài, kiểu như là người Hàn Quốc, người Nhật Bản không? Hàn nhiều với thầy. 40% là Hàn. Cũng nhiều dữ hả? Thế thầy biết là tụi Hàn nó hay học ở trường ABC này, nó có một trường Korean nữa, và một số thì nó tới trường Essex ha, Sài Gòn South. Thầy cũng hơi bất ngờ là trường RIS cũng có nhiều Korean. Tại vì tụi nó chuyển từ ABC qua, tại bên nó không có IB. A level, yeah. Thầy đang dạy khá là nhiều đứa ABC á, hồi xưa giờ dạy nhiều rồi chứ không phải mới. Và phần lớn tụi học ABC học rất là giỏi nha. Thì đúng rồi, nên nó mới học A level. Log 5 1/25 nghĩa là 5. 1/25 thì con sẽ viết lại làm sao? Đúng rồi đó, chính xác, nó là thế đó, âm 2 đó. Này log 9 mũ 3 nghĩa là 1/2. 3, đúng rồi, 1/2 đó. Ủa nhưng mà có cái nào mà giải ra thẳng không thầy? Tại con chỉ nghĩ là 3 mũ 9 là 2, xong đảo ngược lại thì 1/2, còn có Thì thế này nè, giải ra hả? Được, con có thể viết thế này nhé. Log base 9 of 3 is log base 9 of 9 to the power 1/2. Đó, con biến số 3 này thành 9 mũ 1/2 nè. Xong rồi mang số 1/2 xuống. Log 99 ha. Thì log 99 là bằng 1, thì kết quả cuối cùng nó là bằng 1/2. Dạ. Đó. Sáu điểm, 3 câu đầu ABC con chỉ cần viết kết quả thôi, không cần viết dài dòng các bước đâu, thì là 3 điểm á. Còn câu cuối câu B là 3 điểm á ha. Này mới khó. We see that we have the 3 logs with 3 different bases, 2, 5 and 9. So we use the base change formula. Câu cuối này con phải dùng base change formula để biến tất cả các cái base này về cùng một cái base nhé. Ủa không dùng mấy cái đắp số ở trên. Dùng được. Sorry con, thầy quên mấy cái trên. Yeah, you're right. You can use the result above. Yeah, so simplify the left side and then solve for x.
3 trừ 2 còn 1 cộng 1/2. 1 cộng 1/2 là 3/2 chứ con đâu phải là 1/2 đâu. 3 trừ 2 là 3 trừ 2 là còn 1 cộng 1/2 là bằng 3/2. 3/2. And log base 16x. So what is the conclusion? What is the value of x? Can you find x without a calculator? X will be 16. 16 take the base and then power 3/2. Okay. So 16 here, power 1/2, and then times 3. The square root of 16 is 4. And then you take the cube of 4. It is 64. 4 bình là bằng 16. 16 nhân thêm 4 là bằng 64. Con không biết cách đổi nha. Con không biết cách đổi mà tìm cái dạng như thế này nha. Với cái dạng Latin với lại E là con không biết cách đổi này. Thì mình đang học mà, thì cứ từ từ rồi biết. Không biết. Thầy vừa viết ra thế mình đọc hiểu không? Dạ hiểu. Để thầy xóa để mình viết lại. You can change the color, make it red to emphasize its importance. Yeah, mất log xong x thì đổi cái này nhân X equal to 16, yeah, power 3/2. Thì 4. Because the power 1. Yeah, okay. That's a different way, which is also correct. 60. Yeah. Okay. Okay, that's it. There's still like about 10-13 minutes, and I think we still have enough time to solve 2 more problems. 15. Nếu mình làm 13, 12, 14. Chưa, 14 trước đã. Ủa, 14 vừa làm không, bài này tương tự bài 13 nha. So this question is similar to the 13. Chín. Yeah. Bằng Yeah, correct. Yes, exactly. -3. Bốn trừ 3/2, 9x. 9 mũ 3/2. Rồi, đúng, ok con. Khá là nhanh ha. Còn 13, 14, xem đáp án nè. 27, đúng rồi. Ok, 15. X greater than 5, no calculator again.
log 6x plus log 6x minus 5. So basically, we just need to combine the two terms. Log equal to log of x times x minus 5, huh? Yeah. Wait. Yeah, 2 is the log, yeah, the log 6 of 36, correct? Square. So you combine the two steps. Okay. Minus 5 equals 36. Yeah, and so that quadratic equation using the discriminant delta to find the solution of the quadratic equation. Is there any way that you're doing the factorization? Minus 36, A times C. Oh, no, it's not factorization. You're calculating the discriminant, right? Yeah. Ừ. 12 nhân 7 nó đâu có bằng 36 đâu. Con lộn. 36 thì là 12 nhân 3. 3. 12 nhân 3. Không phải là 5. Liên quan gì đến 5? 4. 46 không được. 49. 49. 49 được. 49 này có liên quan gì với 36, với số 5? Trừ 5. Trừ 9 cộng 4, trừ 9. Cứ thử xem. Okay, factorization. Yeah, so we have the two solutions, which are 9 and minus 4. X equal 9. Yeah, it's a solution because it cannot be a negative value. So just erase the negative value here and invoke a explanation as x greater than 5, huh? Okay, that's it. Good job. Probably the last one, 16, 17. I think we should try. We do not have enough time. Probably tomorrow, huh? Tomorrow we do some word problems. The last problem today is a no calculator. A lot of no calculator, huh? Yeah, most of the question here is no calculator. 17, 18. I think 18 is a little bit more difficult. Yeah, do it. Gần đây ngoài cái logarit này con còn học gì khác không? Chắc là chưa đúng không? Mới học mà. Okay. Again, for this problem 18 is similar to a problem that we've done. We need to convert the two bases, which are 25 and 1 over 125 into the same base, the same value. Yeah, which is the square of wait. Not minus 2. It's a 2, not minus 2. Plus 2. 5 power 2, and then all of that power, all of that powers x squared. Minus 2x exactly. 5 power minus 3 exactly. 12x minus 6, correct. Okay, now let's the indices equal to each other. And simplify that equation. Plus, we can move the minus 12 to the left, meaning to now plus
Plus 8 ax plus 6 equals 0. So very easy. We can split the term 4 into 3 and 1. Huh? Wait. Stop. The middle value is 4x. So we split that 4x into x and 3x. Tách số 4 nó thành số 1 cộng số 3 ha. Số 1 cộng số 3. Đúng rồi. X and 3x. Yeah, and now we can factorize it. So we have the solution, and yeah, in this case, x can be negative, -3, -1. I think it is a collection